Sáng sớm, khi nhiếp ảnh gia đến trước cửa nhà John với đồ tiếp tế, một lần nữa, vợ bé bị thúc đẩy bởi sự thôi thúc. Cô ta muốn tấn công nhiếp ảnh gia. Vợ lớn nhanh chóng xuất hiện, ngăn chặn hành động bạo lực có thể xảy ra này và tiến hành chống lại vợ bé. Một bài học khắc nghiệt khác. Mặc dù bị John đối xử khắc nghiệt mỗi ngày, nhưng vợ bé dường như không hề sợ hãi, vẫn muốn phá hủy vật tư mà nhiếp ảnh gia mang đến. John đương nhiên sẽ không dung túng hành vi của cô ta. Anh ném cô ta xuống đất một lần nữa. Lúc này, một người lạ đến nhà John. Anh ấy muốn tìm vợ, giống như vợ bé tạo mâu thuẫn trong nhà mỗi ngày. Người lạ đưa ra một bức ảnh, hỏi mọi người có gặp vợ anh ta không. John nói rằng vì vợ bé ở nhà, cho nên anh không dám rời khỏi nhà. Anh lo lắng rằng vợ lớn sẽ bị bắt nạt. Người lạ nghĩ rằng đối với những người như vợ bé, nên được dạy một bài học nghiêm khắc. Người lạ để ý con của vợ bé rất dễ thương. Nhưng John đã nói, mặc dù đứa trẻ dễ thương, bản thân vợ bé không phải là người tốt. John tiết lộ rằng anh luôn muốn ly hôn với vợ bé, nhưng anh vẫn không làm được. Vợ bé đứng bên cạnh kiên quyết nói, cô ta sẽ không bao giờ ly dị John. John tâm sự với người lạ, anh đưa vợ bé về nhà là một sai lầm. Bây giờ, cô ta tạo ra vô số mâu thuẫn trong nhà. Anh không biết phải làm gì. Vợ lớn cũng không hiểu lý do. Tại sao vợ bé lại ngang ngược như vậy? Cô ta mỗi ngày đều ở nhà cãi nhau không ngớt. Vợ lớn rửa một ít trái cây để mời người lạ ăn. Tương tự như John gặp người lạ, cả hai đều cảm thấy giống nhau. John thở dài. Kể từ khi vợ bé trở thành vợ anh ta, tóc cô ta đã chuyển sang màu trắng rồi. Đó là biểu hiện của sự già nua. Người lạ để lại số điện thoại của mình, bảo John liên hệ nếu có tin tức. Sau đó, John cố gắng cho con gái uống thuốc, nhưng con gái bé nhỏ rất kháng cự. Họ phải ép thuốc vào miệng cô bé. Tiểu con gái khóc sau khi uống thuốc. Vợ lớn vội vàng an ủi cô bé lúc này. Vợ bé đi ra tìm dép của mình. Vợ lớn nói với cô ta, dép đã được ném vào thung lũng, và đẩy cô ta xuống thung lũng. Gần đây vợ bé đã trở nên táo bạo hơn, thậm chí dám đánh John. Nhưng cuối cùng, cô ta vẫn bị John đánh đập. Vợ cả đã chuẩn bị bữa ăn. Một gia đình 3 người đang thưởng thức đồ ăn ngon, và vợ bé chỉ có thể đứng ở cửa. Cô ta ngắm nhìn họ ăn uống, còn vợ bé ở ngoài kia lạnh và đói. Cô ta muốn vào phòng, nhưng John kiên quyết không cho phép. Sau khi ăn xong, vợ lớn thu dọn đồ ăn, chuẩn bị trở về nhà bếp, nhưng lại bị vợ bé bắt nạt. John nhặt cái đĩa trên sàn lên, đập mạnh vào đầu vợ bé. Vợ bé không chỉ không ăn cơm, cô ta lại một lần nữa bị John dạy dỗ nghiêm khắc. John luôn đứng canh gác bên ngoài, theo dõi mọi hành động của vợ bé. Vợ bé cuối cùng cũng không dám bắt nạt vợ lớn nữa.